Anh chàng học bá Cố Vị Dịch trong gửi thời thanh xuân ấm áp, vừa đẹp trai, vừa học giỏi, đã vậy còn theo đuổi tư đồ mạc khiến trái tim thiếu nữ loạn nhịp. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Năm 2017, gửi thời thanh xuân ngây thơ tươi đẹp được phát sóng và càn quét khắp màn ảnh châu Á. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Trong đó, Giang Thần, Hồ Nhất Thiên nổi lên như một người hình mẫu bạn trai lý tưởng của các cô gái khi anh vừa đẹp trai, vừa học giỏi lại trong nóng, ngoài lạnh. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Thế nhưng, những mong ước ấy dần bị xóa nhòa khi Cố Vị Dịch, Lâm Nhất xuất hiện. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dường như biên kịch của gửi thời thanh xuân ấm áp đã nâng cấp Giang Thần trở thành một Cố Vị Dịch hoàng hoa hơn, xứng đáng hơn với danh hiệu tình đầu quốc dân cho các thiếu nữ. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Thành tích học tập khủng, điều đầu tiên cần phải nói đến chính là thành tích học tập quá khủng của học bá môn vật lý Cố Vị Dịch. Anh sở hữu IQ 187, tiếng Anh cấp 6 đạt 671 điểm, tính toán giỏi, trình độ năm 4 đại học đã có thể giải các đề thi tiến sĩ. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Đề tài luận văn tốt nghiệp của anh có tên là cải tiến thực nghiệm phép đo độ dính của lượng phân tử dính đều trong nguyên chất nhựa nhiệt dẻo polyethylene. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Chính vì thế, việc năm học nào Cố Vị Dịch ẵm trọn học bổng về tay là một điều hết sức bình thường. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Ngoài ra, Cố Vị Dịch còn có đam mê nghiên cứu, sửa chữa máy tính, điện thoại và nhất là phân tích các hiện tượng cuộc sống qua góc độ vật lý, toán học. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Với tư duy đó, cách anh chàng tỏ tình với bạn học tư đồ mạc, hình phi cũng rất khác người. Thay vì dùng lời nói trực tiếp, Cố Vị Dịch lại đưa cho Ro bài toán để cô ấy giải. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Phân cảnh này vừa buồn cười lại vừa cảm thấy học bá của chúng ta quá mức dễ thương. Hiểu rõ tâm lý con gái, mặc dù là một mọt sách nhưng một khi bước ra khỏi trường học, Cố Vị Dịch lại hiện lên là một người nhạy bén và quan sát cẩn thận. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Nếu Giang Thần luôn phũ phàng với Tiểu Hy thì Cố Vị Dịch lại biết quan tâm giúp đỡ bạn bè, hòa đồng và đặc biệt dịu dàng với nữ chính. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Thời điểm Tư Đồ Mạc bị giật túi xách trên đường đi phỏng vấn, anh bỏ qua tiểu tiết chạy đến giúp đỡ cô và đưa cô vào bệnh viện kiểm tra. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Thậm chí, Cố Vị Dịch còn bắt nữ chính ngồi lên xe lăn để di chuyển trong khi cô không hề bị thương tổn đến xương. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cố Vị Dịch mang đến cho Tư Đồ Mạc một cảm giác an toàn trong khi người bạn lâu năm của cô, Phó Bái, Đường Hiểu Thiên, lại hết sức luống cuống, thiếu sự đồng điệu với nhau. Ngay khi cô rơi nước mắt, học bá cũng ngay lập tức đưa giấy cho Tư Đồ Mạc. Không một câu an ủi nhưng hành động của Cố Vị Dịch lại khiến cho trái tim của nữ chính và nhất là khán giả phải hẫng đi một nhịp. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Một lần khác khi Tư Đồ Mạc bị viêm ruột, Cố Vị Dịch không chỉ chăm sóc cô suốt đêm mà còn đi mua cháo và nghiêm mặt khi biết cô nàng lên ăn bánh quẩy, thức ăn không tốt cho dạ dày. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Thấy cô cần dây buộc tóc, anh cũng tìm cách trao đổi với cô bé trong bệnh viện để mang về cho Tư Đồ Mạc.
Điều đó chứng tỏ Cố Vị Dịch là một người kiệm lời nhưng lại biết cách quan sát một cách tỉ mỉ, tinh tế. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Theo đuổi tình yêu nhẹ nhàng, đáng yêu. Người ta thường nói rằng lửa gần rơm lâu ngày cũng bén quả, không sai. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Càng tiếp xúc với Tư Đồ Mạc, Cố Vị Dịch lại càng bị sự vui vẻ, lạc quan của cô thu hút. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Với một chỉ số thông minh cao hơn người, anh chàng Ngọc Bá cũng lập kế hoạch theo đuổi Tư Đồ Mạc một cách khác người và nghiêm túc. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Trước hết, để có thể ở gần với Ru, Cố Vị Dịch bày mưu để cô dọn về ngôi nhà mà mẹ cô đã thuê từ mẹ của anh. Không dừng lại ở đó, anh chàng còn chuẩn bị tất cả mọi thứ từ chuyện phê tranh, thông cống đến giấy tờ để mẹ Tư Đồ Mạc đến kiểm tra nhà cửa. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Để ánh từ phụ huynh rồi đánh đến con gái bao giờ cũng nhanh hơn cả. Chưa hết, khi cả nhóm đi chơi biển, Cố Vị Dịch còn vì Tư Đồ Mạc mà thả diều, thu thập vỏ sò, thậm chí nửa đêm còn đi bắt tôm tít và cua bể để nướng cho Ru ăn. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Theo đuổi một cách nhẹ nhàng và tinh tế như này thì cái ngày Tư Đồ Mạc đổ rụt chắc chắn không còn xa. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Hiện tại, Gửi Thời Thanh Xuân Ấm Áp được đăng lên sóng vào lúc 20 giờ thứ Tư hàng tuần trên trang mạng Ý, mỗi tuần 2 tập. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel.